Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, vào năm 2003, cố đạo diễn tài ba người Ý Bernardo Bertolucci đã trình làng một bộ phim đầy táo bạo, nói về những ước mơ và mộng tưởng của những người trẻ tuổi. Bộ phim mang đậm tính nghệ thuật, nhưng cũng gây ra nhiều tranh cãi bởi sự táo bạo và cảm giác như biến thái mà bộ phim đem lại. The Dreamer, những kẻ mộng mơ, là tác phẩm đáng chú ý cuối cùng của Bernardo Bertolucci trước khi ông từ trần vào ngày 26 tháng 11 năm 2018. Bộ phim có sự góp mặt của biểu tượng sex của nước Pháp Eva Green. Đây là bộ phim đầu tay và cũng chính là bộ phim đã tạo nên tên tuổi của cô. Bộ phim có hai phiên bản. Phiên bản gốc bị gắn nhãn NC-17, tức là cấm trẻ em dưới 17 tuổi. Đây là mức nặng nhất trong hệ thống phân loại và kiểm duyệt phim của Hiệp hội Điện ảnh Hoa Kỳ. Và một phiên bản bị cắt ngắn hơn 3 phút so với bản gốc và bị gắn nhãn R, tức là không dành cho người dưới 16 tuổi mà không có cha mẹ hoặc người giám hộ đi cùng. Bộ phim lấy bối cảnh của cuộc bạo loạn của sinh viên Paris năm 1968 để làm nền cho câu chuyện. Đây là giai đoạn lịch sử đặc biệt của người Pháp, khi xung đột về ý thức hệ giữa lớp sinh viên cánh tả với giới chức trách cầm quyền. Trong bối cảnh đó, Matthew, một du học sinh người Mỹ đến Paris để học tiếng Pháp. Vì mê phim ảnh, anh thường xuyên đến viện tư liệu phim Pháp để xem những bộ phim kinh điển. Tại đó, anh gặp hai anh em sinh đôi, Theo và Isabel, những người có cùng chung sở thích. Anh nhanh chóng bị thu hút bởi sự sành điệu của họ và sớm trở nên thân thiết với họ. Matthew được anh em Theo rủ đến ở cùng trong một căn hộ ở Paris khi bố mẹ họ đi công tác. Matthew đồng ý và xem đây là một trong những bước khởi đầu của mình. Vào một đêm nọ, Matthew tình cờ gặp Theo và Isabel đang ngủ khỏa thân cùng nhau. Anh bắt đầu nghi ngờ mối quan hệ của cặp song sinh này và phát hiện ra rằng họ rất tự do về việc khỏa thân hay thực hiện một số hành vi liên quan đến tính dục trước mặt nhau. Không hề giấu giếm, Theo và Isabel chủ động tiết lộ lôi kéo Matthew vào mối quan hệ của họ. Và tại đây, họ bắt đầu cùng nhau chia sẻ những đam mê và tình yêu kỳ lạ của họ. Họ ăn cùng nhau, tắm cùng nhau và quan hệ tình dục cùng nhau. Họ sống trong sự ảo tưởng bằng cách thực hiện lại những cảnh phim kinh điển trong những năm 1930. Họ tạo ra những trò chơi cảm tưởng rất biến thái và mang đầy dục tính. Người thua bắt buộc phải thực hiện những thách thức đồi trụy mà người thắng đề ra. Có lẽ bộ phim sẽ ít gây tranh cãi hơn nếu Theo và Isabel không phải là anh em, nhưng thực sự đây là chủ đích của đạo diễn. Tôi đã xem bộ phim này lần đầu vào năm 2011, tức là phải đến 8 năm sau khi bộ phim ra mắt, tôi mới biết đến nó. Và quả thật đây không phải là một bộ phim dễ xem, không phải là một bộ phim mà bạn có thể xem cùng với gia đình và người thân. Nó thực sự khiến cho bạn bối rối khi có quá nhiều cảnh khỏa thân và sinh hoạt tình dục của bộ ba mộng mơ này. Những cảnh quay trần trụi đến thô tục khiến những khán giả khó tính có thể cảm thấy khó chịu. Và đặc biệt là với nhân vật nữ chính do nữ hoàng cảnh nóng Eva Green thể hiện. Gần như toàn bộ từng cm trên cơ thể cô ấy đều được phô bày chiếc ống kính máy quay. Không hề bàn cãi gì nhiều về vẻ đẹp của Eva. Đây là bộ phim điện ảnh đầu tay của cô khi nữ diễn viên mới 18 tuổi và là sự cam kết của cô với điện ảnh. Và nhờ vào sự táo bạo này, Eva đã gây được chú ý với các nhà sản xuất và dấn thân vào các bộ phim Hollywood về sau. Có những cảnh quay thật sự rất nghệ thuật về Eva, như cảnh này chẳng hạn. Rõ ràng trông cô ấy như một nữ thần trong một bức tranh thời phục hưng vậy. Vào cuối phim có một chi tiết kỳ lạ mà tôi luôn thắc mắc. Đó là khi bố mẹ của Theo và Isabel về để gửi tiền chi tiêu cho họ, và họ phát hiện ra ba người đang ngủ khỏa thân cùng nhau. Tuy nhiên họ không hề có phản ứng gì thái quá cả. Họ không hề nổi đoá, không hề la mắng, mà chỉ lặng lẽ bỏ đi sau khi để lại số tiền trên bàn. Liệu có phải rằng họ đã biết trước những bí mật của con mình từ trước hay không? Isabel phát hiện ra rằng bố mẹ đã thấy cảnh tượng đó. Cô rút dây khí ga và quay lại chỗ nằm cùng Theo và Matthew và định làm điều dại dột. Tuy nhiên một lát sau cả ba bị đánh thức bởi một viên đá ném từ ngoài đường vào, và họ phát hiện ra hàng trăm sinh viên đang bạo động ở trong thành phố. Trong số 3 nhân vật, Matthew là người tỉnh táo nhất. Anh là người bị hai anh em Theo lôi kéo vào thế giới mộng mơ của họ, và cũng chính anh là người đã thức tỉnh và muốn lôi kéo họ cùng thoát ra khỏi thế giới mộng mơ đó. Nhưng chợt nhận ra rằng điều đó là không thể.
Cho đến nay, tuy bộ phim vẫn tồn tại những ý kiến trái chiều, thế nhưng bộ phim vẫn xứng đáng được xem là một tác phẩm nghệ thuật thành công. Bằng chứng là nó được tới 7,2 điểm trên IMDb, một điểm số được cho là cao đối với một bộ phim xếp hạng NC17 như vậy. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.